Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm món đùi gà rán, vẩy xù giòn rụm ngay tại nhà với những nguyên liệu quen thuộc và dễ tìm. Từng chiếc đùi gà bên ngoài được áo một lớp vỏ xù giòn tan, bên trong thì vẫn tươi, mềm, mọng nước và hương vị thì rất là thơm ngon. Món này chúng ta cũng có thể áp dụng với cánh gà. Nếu các bạn thích ăn gà rán KFC thì hãy thử cách làm này nha. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình. Hôm nay mình chuẩn bị ở đây là 6 chiếc đùi gà. Đây cũng là dạng đùi gà cỡ lớn đó, nặng khoảng 150g một chiếc và tổng khối lượng là 900g. Sau khi mua về và rửa sạch thì mình sẽ dùng dao khía một đường dọc cái phần thân đùi gà để nhanh chín và cũng ngấm gia vị hơn. Lật cái lớp da xuống và khía sâu xuống tận xương nha. Muốn nhanh chín hơn thì có thể khía khoảng 2-3 đường cũng được. Xong thì mình cho vào thố để ướp nhé. Đầu tiên mình ướp vào một hộp sữa tươi không đường, thể tích là 220ml. Sữa tươi giúp cho thịt mềm mọng nước và thơm béo hơn. Tiếp theo mình vắt vào đây là một quả chanh nhé, giúp khử mùi tanh của gà và làm cho thịt mềm hơn. Và yên tâm là một lát nữa khi mình chiên ở nhiệt độ cao thì sẽ không sợ bị chua đâu. Đó, khi mà cho chanh vào sẽ làm cho sữa tươi trở nên sánh sệt như vậy, tạo một môi trường rất lý tưởng để ướp gà. Bây giờ mình nêm vào đây là 1,5 thìa canh hạt nêm, 2 thìa canh nước tương, 3 thìa canh tương ớt, tiếp theo mình thêm vào 1 thìa canh bột hành và 1 thìa canh bột tỏi. Không có thì các bạn hãy dùng hành tỏi tươi băm thật là nhuyễn nha. Tuy nhiên thì dùng bột hành tỏi sẽ mang lại cái hương vị giống với ngoài hàng hơn. Hạt tiêu mình thêm vào 1 thìa canh, mình dùng tiêu trắng để cho cái màu nó đẹp. Tiếp theo mình thêm vào nửa thìa canh ớt bột, vừa để tạo màu và cũng tạo cái vị cay nhẹ. Cuối cùng mình thêm vào 2 quả trứng gà, giúp cho bột được bám chắc và tạo cái vảy xù đẹp hơn. Rồi đeo bao tay vào, bóp trộn đều lên. Mình bọc phin lại, ướp vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 1 đến 2 tiếng nha. Tiếp theo thì mình làm cái phần nước sốt chấm nhá. Mình sẽ sử dụng thành phần chính là sốt mayonnaise với cái tỷ lệ là 3 phần mayonnaise, 2 phần tương ớt và 1 phần tương cà, thì mình thấy là nó ngon và vừa vị nhất. Đánh đều lên. Cuối cùng có thể rắc lên một chút tiêu cho thơm. Sau 2 tiếng ướp thì bây giờ mình đem gà đi chiên nhé. Lật lại một chút để cho bề mặt không bị khô. Về phần bột thì mình sử dụng ở đây là 2 loại. Đầu tiên mình dùng 200g bột mì, bằng với một bát ăn cơm đầy như vậy. Tiếp theo mình sử dụng là bột chiên giòn khoảng 150g. Đây là bột chiên giòn của Mezan nha. Tỷ lệ giữa bột chiên giòn và bột mì có thể bằng nhau hoặc là hơn kém nhau một chút cũng không sao. Mình dùng bột chiên giòn đã được nêm gia vị nên là đã có cái vị mặn rồi. Các bạn hãy kiểm tra xem gói bột chiên giòn của mình đã có thành phần là muối hoặc là chất điều vị chưa. Nếu chưa có thì hãy nêm vào đây một chút muối nhé. Còn mình sẽ chỉ nêm thêm vào là 1 thìa canh bột hành, 1 thìa canh bột tỏi để cho bột thơm hơn. Nếu không có thì các bạn bỏ qua. Tiếp theo mình thêm vào 1 thìa canh tiêu và nửa thìa ớt bột. Bên cạnh mình chuẩn bị một âu nước đá lạnh. Càng lạnh càng tốt nha. Dùng nước đá lạnh thì sẽ giúp cho bột nó giòn nhẹ hơn mà không bị kiểu giòn cứng. Trước khi lăn bột thì mình hãy chuẩn bị sẵn một chảo dầu nóng. Thử dầu sôi bằng cách là mình vẩy một chút cái phần nước ướp vào.
Nó nổi lên và sủi bọt như vậy là được nhá. Và hạ nhỏ lửa xuống luôn. Rồi, đầu tiên thì mình lấy một chiếc đùi lăn vào một lớp bột khô. Mình chỉ phủ đều lên thôi nhá, không cần phải dùng tay để bóp đâu. Xong thì rũ nhẹ một chút. Bây giờ mình dùng một chiếc kẹp để nhúng vào nước đá lạnh. Hạn chế để tay bị ướt nha, vì mình còn dùng để tẩm bột khô. Lần tẩm bột thứ hai này thì mình vẫn phủ đều. Sau đó lăn đùi gà khoảng 10 vòng. Làm như vậy thì bột sẽ bám đều và có cái kết cấu xốp nhẹ hơn. Cuối cùng thì dùng tay giật lắc nhẹ khoảng vài lần để bột rủ xuống và tạo cái lớp vảy xù nha. Tiếp theo cho vào chiên thì mình không thả miếng gà xuống luôn, mà dùng tay giữ một chút để cho dầu nóng định hình cái lớp vảy xù bên ngoài. Vì nếu mình thả xuống thì cái phần bột tiếp xúc với đáy chảo nó sẽ bị phẳng đi. Đó, tiếp theo thì mình cứ làm tương tự như vậy. Nếu mà muốn có cái lớp bột dày hơn thì các bạn có thể nhúng tiếp vào trong nước đá lạnh một lần nữa và tẩm lại vào bột khô, sau đó mới chiên nha. Lưu ý là phải để lửa nhỏ nha, vì đùi gà cần ít nhất khoảng 13 đến 15 phút để có thể chín được sâu bên trong. Nếu như mình để lửa lớn quá thì phần bột bên ngoài sẽ bị cháy, còn bên trong thì lại chưa chín. Đó, chiếc đùi thứ hai này nhìn vảy xù rõ ràng và đẹp hơn này. Sau khoảng 15 phút chiên thì đùi gà cũng lên một màu vàng nâu rất là đẹp. Như vậy là được rồi nha. Với công thức này thì mình chỉ chiên một lần thôi là mình đã thấy là đủ giòn rồi. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món đùi gà chiên xù kiểu KFC. Các bạn có thể thấy đùi gà lên vảy xù rất là đẹp và lớp vỏ bên ngoài giòn tan luôn. Lúc này còn đang khá là nóng đó. Bên trong thì đã chín nhưng mà vẫn mềm mọng nước và không bị khô. Chấm với cái phần nước sốt mà mình đã pha thì ăn rất là hợp luôn. Ngon hơn rất nhiều so với việc chỉ chấm tương ớt hoặc là tương cà đơn thuần. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.